Hello everyone. Today we are going to work on tiếng Anh 11 THiNK, and then we are going to look at the listening and reading sections of Unit 1. Chào các thầy cô, tôi tên là Đào Nguyễn Anh Đức và hôm nay tôi sẽ cùng với các thầy cô nhìn qua các cái bước giảng cơ bản trong một cái bài dạy nghe của giáo trình tiếng Anh THiNK 11. And first of all, let me tell you how we are going to work together. So I'm going to guide you step by step on how to teach the lesson. But during the demonstration, I'm going to stop for a little bit and then I will provide the reason, giving some kind of explanation of why I'm doing what I'm doing. Okay, so now let's start with the listening section. Okay, now so imagine I'm in my classroom now and I'm working with my students. So everyone, let's look at exercise 1. So if you look at your book now, you can see we have a list of countries. Okay, now how can you read the name? So please read the names of the country to me. So we have France, okay, Poland, Britain, Japan, Mexico, and Argentina. Okay, now listen and repeat after me. All right, now France, Poland, Britain, Japan, Mexico, Argentina. Okay, good. Now, if you look at the book, you can see we have 1, 2, 3, 4, 5, 6. We have 6 photos, okay? And in each photo, you have some people with some activities. What I want you to do now is to work with the person next to you, all right? Tell your friends what you can see in each photo. Who are the people? What are they doing? Where are they? Okay, and then when is it, for example? And at the same time, look at the information they give you in each photo. Okay, can you guess what they want to tell you by the information? Okay, so after you have described the photo, the things in the photo, if you have understood the information in each photo, then try to guess which country is the photo related to. You see what I mean? What do you have to do? Number 1, work with your friends. Number 2, describe the people and the activities in each photo. Number 3, try to understand the information given in the photo. And last of all, match the photo with the places. Is it okay? Alright. Nào các thầy cô, tôi vừa đi qua một trong những cái bước mà chúng ta thấy là khi tôi đưa cái instruction xong rồi thì các thầy cô phải nên làm một cái bước nữa là chúng ta gọi là ICQ question, instruction checking question, để chúng ta make sure là người học hiểu được là mình yêu cầu người ta làm những cái việc gì. Thì chúng ta nên thường xuyên có những cái câu hỏi như thế này để các em có thể nắm rõ và các em có thể hoạt động trong nhóm một cách được hiệu quả. Okay, now let's continue. Alright, so you have 3 minutes to work with your friends, and after that, I want to hear from you. Alright, so you have worked with your friends. Now tell me, okay, for example, can anybody tell me what you see in the second picture? Yeah, you see 2 young boys, okay? What are they doing? Yeah, they are kind of fighting, right? They are having an argument, okay? And then, do you think they are on the street? No, because they are wearing uniforms, right? So it seems that they are in school, at the school, all right? So, and then what do you see from the information? Let them solve their own problems. So if you look at those young boys, if you look at the information, can you guess which country it is? Yeah, Japan, right?
Maybe, I'm not sure, I don't know, don't ask me, okay? So we have Japan, maybe. And then, for example, if you look at the first picture, what can you see? Yeah, we have 2 adults, 1 child, okay, right? What are they doing? Yes, they're having a meal together, okay? And what do you read? No time for bedtime. Okay, so if you look at the people there, all right, look at them and you look at this one, can you guess where they are from? Maybe Mexico, maybe Argentina. Okay, I'm not sure. We will have to listen and check later. Okay, rồi các thầy cô thấy là trước khi chúng ta nghe, khi chúng ta dạy nghe, học viên của chúng ta hay gặp khó khăn là các bạn nghe mà các bạn không được chuẩn bị về cái nội dung nghe, chuẩn bị về cái language. Thành ra cái kỹ năng nghe bao giờ nó cũng trở nên khó khăn đối với người học. Vậy thì để cho người học họ có một cái tư thế sẵn sàng thì chúng ta nên gợi mở để họ có một cái thế là họ chỉ nghe 1 lần hoặc 2 lần, nhưng mà khi họ đã có cái ý tưởng đó trong đầu thì họ có thể dễ dàng nghe được và hiểu được cái thông tin từ trong cái clip. Thì các thầy cô thấy là tôi gợi ý cái nội dung, cái hình ảnh, từ cái thông tin trong bài. Và các thầy cô thấy là các bạn ở đây, các học viên ở đây chúng ta đã ở lớp 11. Vậy thì cái kiến thức nền tảng, kiến thức về cái background knowledge, kiến thức nền tảng cũng về văn hóa, về xã hội, về con người, nó cũng đã khá rồi. Cho nên là các bạn đã có thể đoán được nhìn con người, nhìn cái màu da, nhìn cái cách ăn mặc, nhìn cái hoạt động, thì các bạn cũng có thể đoán được một chút xíu nào đó cái context, cái ngữ cảnh mà các bạn sẽ nghe, và chúng ta sẽ dễ dàng làm được cái bài tập này khi chúng ta nghe hơn. Alright, so now we have tried to make some guesses where these people are from, okay? Now what we have to do now is to listen to the recording, and then you have to match the names of the places with the picture. France, Poland, Britain, Japan, Mexico, and Argentina. You have to match these places with the picture, okay? Now, you are going to listen to the recording twice. Now, let's start with the first listening. Hello, and welcome to Family Matters. Many parents are caught between what they think they should do and what they end up doing and feeling guilty about. Well, a new book, Bringing Up Babies, by sociologist Miriam Keating, might just help make those parents feel a little bit better. Okay, clear with that? Now, just first listening, can I ask you just to quickly share what you have with the person next to you? See if you have the same ideas or not. Okay, no worry if you have the different ideas. Now let's listen to the recording the second time. But this time, you have 2 things to do for me. Number 1, check your answer. And number 2, if you think, for example, if you think that number 2 is about Japan, what do you hear? Try to write out some keywords that help you decide on the answer. Okay? Now let's listen to it the second time. Hello, and welcome to Family Matters. Many parents are caught between what they think they should do and what they end up doing and feeling guilty about. Okay, right, you done? All right, now again, can I ask you now to share your answer and to share the keywords you have got with your friend? Discuss why you chose an answer. Okay, go. You have 2 minutes to do so. Các thầy cô thấy là khi chúng ta giảng, chúng ta cho nghe thì chúng ta có thể cho nghe 1 hoặc 2 lần. Lần thứ nhất, và sau mỗi một cái lần nghe thì tôi có cái thói quen là tôi hay để cho học trò họ so sánh với nhau và họ chia sẻ với nhau cái thông tin, và nhất là họ thảo luận xem là tại sao cái câu này họ lại nghĩ là đúng hay sai. Tại vì như vậy thì sẽ giảm thiểu được cái việc là các bạn chỉ chọn là ABCD cho có lệ, mà các bạn phải explain được. Và đây cũng là một cái cách mà chúng ta motivate được những cái bạn học trò mà
giỏi hơn chút xíu là các bạn show được là tôi nghe được những chữ này, những người khác họ không nghe được. Và cũng là một cái cách mà những bạn học trò yếu hơn người ta có thể học hỏi từ các bạn kia là bạn nghe được nhưng mà tại sao? Tôi thì tôi đoán thôi, nhưng mà bạn có nghe được cái gì hay không? Thì các bạn học trò giỏi sẽ chia sẻ như đó, và thực tế là qua cái quá trình làm như vậy thì những các bạn học trò yếu hơn có thể học thêm từ mới, học thêm cấu trúc và học thêm những cái kỹ năng nghe từ các bạn học trò mà giỏi hơn. Thì tôi bao giờ qua cái bước nghe thì tôi vẫn phải cho học trò thảo luận trước khi chúng ta đưa ra cái câu trả lời. Thầy cô nha. All right, now we have finished the first exercise, which helps us to understand where the people are from. Now let's try to understand the recording in more detail. Okay, now if you look at the listening exercise number 2, what do we have to do? We have to listen and choose the correct answer. And what kind of questions is that? We have the multiple choice questions, is it right? So what I want you to do now, okay, don't care about the choices. What I want you to do now is you have 2 minutes to read the questions and underline the keywords for me. Okay, now 2 minutes, please. Done? Now I want you to quickly share your keywords with the person next to you. See if you have underlined the same keywords or not. Okay? Now, let me have a look. What are the keywords of number 1? Yeah, we have why, we have parents, we have guilty, okay, we have the way, and then we have bring up, okay? So those are the keywords you have to keep in mind when you are listening. Now, the same thing. How about number 2? Can you tell me one more? Number 2. What are the keywords in number 2? We have what, okay. We have notice, okay. And then Argentinian children. That's right, we have that one. Okay, right. And then number 3, and then number 4. Okay. Nào, các thầy cô, một trong những cái mà tôi thấy là chúng ta hay bỏ qua là chúng ta cũng một lần nữa là chúng ta chuẩn bị cho học trò cái tư thế mà họ nghe để cho họ có thể dễ dàng nắm bắt được cái thông tin trong khi mà họ nghe. Vậy thì đối với cái bài này chúng ta nghe cho cái chi tiết, nghe cho details, thì cái cách mà tôi thường làm là yêu cầu các em phải xác định được những cái keywords trong cái câu hỏi. Xác định được keywords trong câu hỏi. Tại vì khi các em nghe trong bài thì chúng ta phải match được cái keywords, cái yêu cầu của các câu hỏi với lại cái thông tin của mình. Thì bao giờ tôi cũng yêu cầu học trò của mình là phải xác định được keywords trước khi các bạn đó nghe. Tại vì cái keywords nó rất quan trọng trong cái phần listening comprehension. Right, so now you have the keywords. We are going to listen to the recording one more time. And after that you have to decide whether A, B or C is the correct answer. Okay? Now, let's start. Hello, and welcome to Family Matters. Many parents are caught between what they think they should do and what they end up doing and feeling guilty about. Okay? Right. So now you have got your answer. Again, you have 1 minute to compare your answer with the person next to you. If your friend has a different answer, try to explain why. Okay? All right. Okay? Right. Now, so let's look at number 1. Okay, I want one of you to read the questions and then read the answer for me. Okay? Now, please. Các thầy cô thấy là thông thường trong lớp á, chúng ta hay bỏ qua, chúng ta cứ nghĩ là học trò lớn một chút xíu thì chúng ta hay bỏ qua, chúng ta cứ là A, B, C. Nhưng mà theo tôi thì khi các thầy cô mà yêu cầu các bạn học trò, các bạn học sinh á, họ đọc câu hỏi rồi sau đó học câu trả lời thì cũng là một cách mà mình có thể phát hiện ra những lỗi sai về phát âm, và cũng là một cách mình tăng cái opportunity, cái cơ hội mà các bạn đã được sử dụng cái tiếng Anh. Thành ra tôi hay yêu cầu học trò là phải tự đọc câu hỏi và sau đó là tự đọc câu trả lời. Và sau cái bài này thì các em đó, khi các em trả lời là A hay là B hay là C thì bắt buộc học trò của tôi phải đưa ra được những cái keywords mà các bạn đã nghe được.
để chứng minh là tôi nghe là câu A hoặc là tôi nghe là câu C, tại vì nó có những cái thế này. Thì bao giờ cái bài nghe của tôi cho dù là chỉ có 4-5 câu hỏi, nhưng tóm lại nó cũng tốn khá là nhiều thời gian để đi ra các bước là chuẩn bị nghe, trong lúc nghe và nghe xong rồi thì phải giải thích được là tại sao mình nghe như vậy. Thì tôi thấy là làm như vậy thì học trò mình mới mới có thể phát triển được cái kỹ năng nghe cho nó hiệu quả hơn. Now, so we have learned about how the children in other countries are being brought up, okay? Now, let's look at the next activity. Can we move on to the THiNK self-esteem? So we have some questions about yourself, okay? Now, if you look at exercise number 1 in developing independence, okay? We have 3 sentences. Now, you have 30 seconds to have a quick look at the 3 sentences. Ask me if you have new words. You have a new word? What is it? Pocket money. Okay. Pocket money is the amount of money maybe your parents give you so that you can buy something like some food or a pen or a pencil or for parking your bicycle, for example. That is your pocket money, okay? Right. Now we have understood the 3 sentences. What do we have to do? You have 2 minutes to read the sentences again and tell me whether you agree or disagree. So you can see from number 1 to number 5. Number 1 is you strongly agree with the idea. And number 5, you strongly disagree with the idea. And if you say you agree or disagree, try to think of 1 or 2 reasons. Okay? Now, what do you have to do? Number 1, read the sentences. Number 2, choose the answer whether you agree or disagree. Number 3, prepare some reasons why you think so. Okay? Now, you have 3 minutes. Are you done? Okay, right. So what I want you to do next is you are going to work in pairs. Okay? Share what you think with the person next to you. Okay? You have another 3 minutes to work with the person next to you. Okay, go. Okay, time's up. Now, I want 2 pairs to join together so that we can have a group of 4. What do you have to do for me? Now, in your group, I want you to check which sentence, which idea do most of you agree on, and which idea do almost all of you disagree, and what are the reasons. Okay? So I need one of you to be the secretary because you are going to calculate. We are going to count 1, 2, 3. Okay, what are some of the reasons? You will have 5 minutes to discuss in your groups. And after that, I'm going to invite some people from the groups to report the idea to the class. Is it okay? All right, 5 minutes for you. Okay. Thì các thầy cô thấy là ở trong sách thì họ chỉ gọi là small groups, nhưng thông thường khi tôi làm những cái activity như thế này thì tôi hay dùng cái technique chúng ta gọi là THiNK, pair, share. THiNK là chúng ta cung cấp cho học trò đủ thời gian để các bạn có thể có được cái ý kiến của mình và sau đó có thể chuẩn bị cái lý do để các bạn có thể nói. Pair là các bạn nói với một cái người bạn bên cạnh để discuss, compare cái ideas. Và đã có share thì chúng ta có thể yêu cầu các bạn là share the whole class. Nhưng ở đây tôi muốn tạo một cái cơ hội để các bạn có thể share được nhiều hơn nữa. Thì các thầy cô thấy là tôi làm 2 bước. Một cái bước share thứ nhất là share trong small group. Và sau đó là chọn một vài group, họ report cái thông tin đó đối với class. Thì nếu như chúng ta có đủ thời gian thì các thầy cô thấy là
từ một cái activity nhỏ như thế này, chúng ta tạo được cái cơ hội và cái khoảng thời gian mà các em mình có thể maximize được cái interaction, cái communication, từ self communication ha, lên tới pair work, rồi lên tới group work, và có thể lên được tới cái presentation. Thì các thầy cô thấy là chúng ta có thể thêm được cái student talk time, increase the cái student talk time để chúng ta tăng cái speaking skill cho các em. Alright, so thank you very much for your attention. I hope that what I have shared with you today can give you a little bit of an idea of how we can conduct a lesson fruitfully and effectively, and your student will enjoy your class more and they can study better. Okay, so thank you very much again and goodbye.